Chị em ơi, hôm nay tôi bị món cơm chiên bò nấm hương này mê hoặc, siêu ngon nha. Ăn một miếng là không dừng lại được, cơm dẻo, thịt bò mềm. Thịt bò cắt nhỏ thêm tiêu đen, nước tương và bột tinh bột trộn đều. Thêm một muỗng dầu vào và trộn đều, đun sôi dầu, xào thịt bò cho đến khi đổi màu rồi vớt ra. Cho hành tây băm nhỏ vào xào cho thơm, đổ nấm hương vào xào vài phút. Cho một ít rau xanh vào xào ăn cho đỡ ngán, đổ một bát cơm nguội vào, xào đều. Đổ vào thịt bò, linh hồn của món cơm chiên này chính là chai nước sốt nấm hương đen này. Hương vị đậm đà, nguyên liệu sạch sẽ, dùng để xào cơm hoặc phết lên bánh mì đều rất ngon. Xào cơm lên nhà các bạn. Cơm chiên thịt bò này có thêm nấm hương đen, hương vị tăng lên gấp trăm lần. Bạn còn không mau mau mà làm thử xem.